hôm nay em review đến bà con mấy con máy cắt nước đá uống bia ha. Thì máy cắt nước đá uống bia này là máy 5 lưỡi, có tay kéo an toàn, nước đá tự rớt luôn nha bà con, nước đá tự rớt bên đây. Đấy. Thì máy này động cơ là 3 HP tay kéo luôn, tay kéo an toàn. Đấy. Thì ngoài máy cắt nước đá ra em còn xe nước mía luôn nha, xe nước mía luôn nha bà con. Đấy. Thì công ty của em là công ty Quốc Tòng, chuyên sản xuất máy chăn nuôi và thực phẩm. Máy cắt nước đá thì còn nồi phở điện luôn, nồi phở điện. Đấy, nồi phở điện và còn rất là nhiều loại máy luôn nha bà con. Đấy, khi nào bà con có nhu cầu xin liên hệ số hotline có ghi bên dưới ha. Rồi, xin chào bà con nha.